watch you see that. Don't you ever come looking for me. I don't know in my own dreams. Closing my eyes just to feel seen. Even though we do have history. You are the cause of my misery. I don't want this to be screaming in my face and acting like you really, really care. When our loving back was nothing, causing all of this despair. Makes me feel like I just can't be nothing anymore with you, baby. I don't wanna be there. Watch me, watch you see that. I don't wanna be there. Watch me, watch you see that. I don't wanna be there. Watch me see that. I don't wanna be there. Watch me, watch you see that. Outside my place. Hello, xin chào mọi người, mình là Thảo Vivu và đây là một vlog về một ngày của mình. Hôm nay là một ngày trong tuần và như thường lệ thì 9 giờ mình sẽ vào ca làm. Thế cho nên là mỗi buổi sáng thì mình sẽ thức dậy vào khoảng tầm 7 giờ rưỡi. Mình đang chuẩn bị đồ ăn sáng bởi vì ở bên này thì các quán ăn thường là họ sẽ mở rất là trễ, khoảng tầm 11 giờ sáng. Bình thường thì mình hay ăn đồ ăn dư của tối hôm qua. Còn nếu như mà mình không còn đồ ăn dư thì mình sẽ chiên đại 2 cái trứng và ăn chung với cơm hoặc là với bánh mì. Nếu như mà nhà mình có bánh mì. Hôm qua thì mình còn dư một ít canh cho nên là đây là bữa sáng của mình. Mình biết là bữa sáng của mình thì trông rất là nhàm chán, nhưng mà mình không có thời gian. Thế cho nên là mình chỉ quan tâm là đồ ăn của mình có đủ chất hay không thôi. Còn về vấn đề ngon miệng hay không thì bỏ qua nhá. Lisa. Bây giờ là khoảng tầm 8 giờ 15 rồi và mọi người cũng đã bắt đầu đi làm. Thế nên là mọi người cùng chuẩn bị đi làm với mình nhé. Trước khi đi làm thì mình phải chơi với con mèo này một chút. Nếu không thì nó sẽ méo méo mình và nó sẽ đòi vào phòng mình. Và mình sẽ không thể làm bất cứ một việc gì được với nó cả. Ok, và bây giờ thì mình cùng get ready thôi. Bình thường khi đi làm thì mình không trang điểm gì cầu kỳ cả. Chỉ có một ít chân mày này, một ít môi son, một ít má hồng là mọi cái sự buồn ngủ nó sẽ bị xua tan hết. Ok, trông đẹp gái rồi đấy. Tối hôm trước thì mình sẽ chuẩn bị đồ ăn trưa vào cái hộp như thế này và để vào tủ lạnh. Sáng hôm sau chỉ việc lấy ra và đem đi thôi. Và ok, xong rồi. Hôm nay mình sẽ dắt mọi người đi làm với mình nhé. Let's go! Từ nhà mình đến công ty thì chỉ phải đi một chuyến xe buýt thôi và đi khoảng 15 phút. Mình dùng vé full fare và mỗi lần dùng vé như thế này thì họ sẽ cho mình một cái phiếu. Và cái phiếu này thì có thể dùng cho những chuyến đi khác miễn phí trong vòng 1 tiếng 15 phút. Hôm nay cái xe buýt nó chạy nhanh kinh khủng luôn đấy. Và bây giờ mình đang trên đường tới công ty của mình. Để vào trong building của công ty thì mình phải có thẻ. Thực ra thì trước khi mà có dịch thì cái tòa nhà này có rất là nhiều công ty và cái cửa này thì mở tự do. Tuy nhiên thì lúc mà dịch tới thì đã có một số công ty họ phải chuyển đi. Và để kiểm soát số người ra vào thì cái cửa ra vào ở dưới sẽ bị đóng và mỗi nhân viên sẽ được phát một cái thẻ như thế để mở cửa.
Việc đầu tiên khi mà mình đến công ty thì mình sẽ pha một ly trà và rót đầy một cốc nước. Hiện tại thì dịch bệnh vẫn đang còn, thế nên là mọi người trong công ty mình được phép làm việc ở nhà và chỉ cần lên công ty một ngày trong tuần mà thôi. Mình rất thích lên công ty làm việc bởi vì là ở nhà thì mình sẽ làm việc không có được hiệu quả. Với lại có một lần thì mình ở nhà nhiều quá cho nên là mình bị đau nửa đầu. Thế nên là mình đã xin manager của mình cho phép mình lên công ty ngồi. Có một số bậc phụ huynh có hỏi mình là mình học ngành nào và hiện tại bây giờ mình đang làm công việc gì. Thì nhân đây cháu xin trả lời luôn, đó là cháu học ngành Business Administration, chuyên ngành của cháu là Human Resources. Và hiện tại bây giờ cháu đang làm công việc Administration Support Staff. Công việc này thì có hơi trái ngành học một chút, tuy nhiên khi mà công ty biết rằng cháu có nền tảng về nhân sự thì công ty cho cháu được tham gia vào những hoạt động về nhân sự trong công ty khá là nhiều. Nên là cháu cảm thấy rất là yêu công việc này. Bây giờ là gần 3 giờ chiều rồi và mình đang trên đường đi tới ngân hàng để làm một số cái thủ tục cho công ty mình ấy. Hồi nãy lúc mà mình ăn cơm xong thì mình tưởng rằng là mình sẽ có thời gian để ngồi xuống trò chuyện với mọi người, nhưng mà sáng nay mình rất là bận. Mình có rất là nhiều việc phải làm trong buổi sáng và buổi chiều khoảng 1 giờ. Đúng rồi, buổi chiều lúc 1 giờ thì mình có một cái lớp học writing do công ty mình tổ chức, cho nên là mình phải ở lại mình học cho đến bây giờ là 3 giờ rồi. Mình muốn được đi ra khỏi công ty. Thường thì một ngày mình sẽ tranh thủ ra ngoài đi bộ khoảng 10 phút. Bất kể là ngày đấy có nắng mưa hay là tuyết bão gì mình cũng phải tranh thủ mình ra ngoài trong vòng 5 phút, kiểu như để cho mình hít thở không khí, rồi mình kiểu như cho cái não mình nó thư giãn đấy, tại vì mình ngồi máy tính nhiều ấy. Hiện tại bây giờ là lạnh lắm nha các bạn, khoảng cỡ âm 11-12 độ gì đấy, nhưng mà gió rất là to. Và mình phải chùm cái mũ này lên, kiểu là cái gáy của mình nó sẽ bị chết cóng mất. Tại vì mình cũng ít khi nào dùng cái khăn quàng cổ ấy, bởi vì nó sẽ làm cho mình ngộp thở, mình sẽ rất là khó chịu. Có nhiều khi mình đeo khăn quàng cổ mà nó kín quá mình muốn xỉu luôn ấy. Từ công ty mình đến ngân hàng cũng chỉ vài bước đi bộ thôi, cho nên là bây giờ mình sẽ tranh thủ vào ngân hàng trước. Sau đó lát nữa mình ra thì mình sẽ trò chuyện với các bạn về cái vấn đề là du học sinh có nên mua xe hay không nhé. Bye bye các bạn. Ngân hàng mình sắp đi là ngân hàng Scotiabank, và ngân hàng này thì cực kỳ quen thuộc với những bạn đi du học theo diện SDS hoặc là diện CES của hồi xưa. Thế nên là mình tranh thủ quay một ít về ngân hàng Scotiabank cho các bạn xem nè. Và ngân hàng này đọc là Scotiabank, Scotia, chứ không phải là Scotiabank nha các bạn. Nhớ lưu ý kẻo đọc sai nhé. Ok, và mình đã đi ngân hàng xong rồi. Và ngân hàng này thì nó nằm ở trong Winnipeg Square. Và Winnipeg Square thì nó nằm ở dưới lòng đất, giống như là Vincom ở Việt Nam vậy đó. Thêm một điều khá là thú vị về downtown Winnipeg nữa là khi mà các bạn cần đi từ tòa nhà này qua tòa nhà khác ở trong downtown thì hầu như là các bạn không cần phải xuống đường. Bởi vì là ở trong này sẽ có những cái skywalk hoặc là những cái đường mà mình đi ở dưới tầng hầm gọi là gì nhỉ? Cái đường mà người ta đào ở dưới hầm cho mình đi qua đi lại này kia gọi là gì? Đường hầm kiểu vậy. Đó thì những cái tòa nhà đó sẽ được nối bởi những cái skywalk hoặc là những cái đường hầm cho mình đi. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem nhé. Và đây là con đường đi xuống cái đường hầm mà nối liền những cái tòa nhà với nhau. Ở trên tường thì có những cái tác phẩm nghệ thuật mình nghĩ là của người bản xứ. Khi mà mình dùng cụm từ người bản xứ có nghĩa là mình đang ám chỉ những người gọi là người indigenous hoặc là người Indian ở đây. Nhưng mà mình không muốn dùng cái cụm từ mà người Việt Nam hay dùng, đó là người da đỏ. Mình muốn dành sự tôn trọng cho những người mà tổ tiên của họ là những người đầu tiên đặt chân lên mảnh đất này. Mình vừa chui lên từ tầng hầm và mình gặp ngay một cái construction, mình không có biết là cái đường ra là đường nào, cho nên là mình phải hỏi cái chú kia là cái đường ra là đường nào, thì ông chỉ là ngay cái cửa ngay bên tay phải, cửa ngay bên tay phải. Ok, mình đã xong việc ở ngân hàng và bây giờ mình đang trên đường đi mua trà và một ít bánh ngọt.
Ủa mình có đi lộn đường không ta? Bình thường mình không có đi cái đường này các bạn ạ. Mình đường bên kia. Bình thường mình không có đi cái đường hầm này. Mình chỉ muốn cho các bạn xem là cái đường hầm ấy như nào ấy. Ô thật sự là mình bị lào các bạn ơi. Mình không nhớ này. Đường bên kia hả? Không nhớ. Mình vừa đi lộn đường mình phải quay lại. Tại vì hồi trước á, lúc mà mình còn đang là học sinh á, mình chưa có xe thì mỗi lần mình đi trong downtown từ chỗ này qua chỗ khác mình sẽ đi xuống dưới đường hầm hoặc là mình lên trên skywalk mình đi cho nó đỡ lạnh. Nhưng mà lâu rồi mình không đi cho nên là mình quên đường đi. Thì mình đã xong việc ngân hàng rồi và bây giờ mình sẽ đi ra Tim Hortons để mua trà và một ít bánh ngọt. Trên đường đi thì mình sẽ nói chuyện về cái vấn đề là du học sinh có nên mua xe hay không. Về vấn đề mua xe thì mình nghĩ rằng là không chỉ có du học sinh Canada mà là du học sinh của Mỹ, Anh, Úc rồi những cái nước khác đều có cái nhu cầu là phải mua xe. Bởi vì là có xe thì mình sẽ có thể đi đây đi đó này, rồi không có bị phụ thuộc vào giờ giấc của những cái phương tiện công cộng vân vân. Đặc biệt là ở Winnipeg thì thời tiết rất là lạnh, mà mùa đông âm 20, âm 30 độ mà đứng chờ xe buýt thì cũng khá là phê. Thế cho nên là có nhiều bạn khi mà sang đây các bạn hỏi mình là em có nên mua xe hay không vân vân. Thì cái vấn đề mua xe thì nó phụ thuộc vào cái điều kiện kinh tế và cái nhu cầu của mỗi người. Điều kiện kinh tế ở đây là gì? Thì có một số bạn nghĩ là đơn giản là bây giờ xe bán cũng nhiều mà những cái xe cũ giá cũng rất là rẻ. Nhiều khi có một cái xe cũ mà giá nó chỉ bằng một chiếc xe Honda ở Việt Nam thôi. Honda tay máy, xe máy ở Việt Nam ấy. Để các bạn mà nghĩ là vậy thì có gì đâu mà khó. Tuy nhiên thì không phải là mua xe xong là xong các bạn ạ, mà chúng ta còn phải nuôi con xe nữa. Và cái việc nuôi con xe nó mới là phức tạp. Thì về vấn đề mua xe có rất là nhiều sự lựa chọn cho các bạn ở bên này. Các bạn có thể chọn xe cũ hoặc xe mới tùy vào nhu cầu của các bạn thôi. Thì ngoài cái việc mua xe thì các bạn còn phải mua bảo hiểm cho xe này. Rồi có những cái khoản tiền mà cần phải bỏ ra để bảo trì và sửa chữa chiếc xe. Tại vì khi mà các bạn đi xe thì sẽ có rất là nhiều vấn đề xảy ra. Ví dụ như là bị va quẹt này, rồi mùa đông đường trơn trượt rồi sẽ dễ tông chỗ này chỗ kia. Rồi mùa đông ấy, khi mà thời tiết nó xuống âm 20, âm 30 độ C ấy, thì sẽ có rất là nhiều cái chi tiết trong xe mà nó bị hỏng bất cứ lúc nào mình không biết. Thế cho nên là về vấn đề mua xe các bạn cần phải nghĩ tới những cái vấn đề này, tiền bảo hiểm và tiền bảo trì xe. Rồi ngoài ra mình còn có một cái khoản tiền nữa, đó là tiền đậu xe. Bởi vì là những cái bãi đậu xe ở đây ấy, thì đa số là đều mất tiền gửi. Và tùy vào bãi gửi xe ở chỗ nào thì cái số tiền nó sẽ khác nhau. Ví dụ như ở downtown thì tại vì downtown thì nó rất là đông người và có rất là nhiều tòa nhà cao ốc ấy, cho nên là việc đậu xe ở downtown cũng sẽ mắc tiền hơn rất là nhiều so với là ở những cái chỗ khác. Vì thế cho nên là tuy là mình có xe nhưng mà mình ít khi nào dùng xe để đi làm lắm. Bởi vì là mình làm ở downtown mà phí gửi xe ở downtown, cái chỗ mình hay gửi là 11 đồng cho đến 12 đồng một ngày. Nếu mà nhân lên thì một tháng hết khoảng mấy trăm. Thế nên là mình rất là ít đi xe. Trong khi đó thì công ty mình có hỗ trợ cho nhân viên cái tiền vé xe buýt. Thì mình thường sử dụng xe buýt nhiều hơn. Với lại nhà mình ở không có xa cho nên là mình đi xe buýt cảm thấy rất là tiện và không phải lo lắng gì về vấn đề là gửi xe. Thì đó là một số những cái điểm về tài chính mà các bạn cần phải lưu ý khi mà các bạn muốn mua xe. Bây giờ thì mình đã đến Tim Hortons rồi và mình sẽ vào trong nhanh để mình mua một cái ly trà và một ít bánh ngọt. Sorry mọi người rất nhiều về cái sự gián đoạn này. Tuy nhiên là tại vì là mình đang đi làm cho nên là mình sẽ không có nhiều thời gian. Mình sẽ tranh thủ vô đây một chút rồi mình sẽ ra nói chuyện với các bạn sau nhé. Bye bye. Thật là xui xẻo. Họ đóng cửa rồi. Mình cũng không để ý cái giờ mở cửa của nó. Tại vì là bình thường mình hay ra vào lúc 1 giờ ấy, thì mình sẽ tấp vào đây mình mua đồ. Nhưng mà giờ nó đóng cửa rồi, thế nên mình đi về. Ok, và mình sẽ tiếp tục nói về vấn đề mua xe. Và lần này thì mình sẽ nói về cái nhu cầu của mỗi người. Thường thì các bạn mua xe thì các bạn sẽ nghĩ tới cái nhu cầu đi lại nhiều. Và các bạn không muốn bị phụ thuộc vào những cái phương tiện công cộng bởi vì vấn đề thời gian chẳng hạn. Thì khi mà các bạn mua xe các bạn cần phải hỏi bản thân xem là nhu cầu của các bạn là gì. Ví dụ như là nhu cầu đi học, đi làm, rồi nhu cầu đi chơi, đi mua sắm, hoặc là nhu cầu đi khám phá đây đó. Mình thấy là đa số những bạn du học sinh bên này ấy, họ sẽ chọn cái nơi ở của họ gần với trường học
để họ có thể đi bộ, hoặc là chỉ cần bắt một chuyến xe buýt hoặc là 2 chuyến xe buýt là có thể tới nơi. Thế nên là họ cũng không có mua xe vì vấn đề đi học nhiều. Rồi về vấn đề đi làm thì như mình nói ở đấy, mình cũng đi làm rồi nhưng mà mình cũng không cần phải dùng xe để đi làm nhiều. Có một điểm khá là bất tiện đó là ở bên này không có tàu điện và phương tiện công cộng chủ yếu là xe buýt. Mà xe buýt thì nó sẽ không đi từ tỉnh này, nó sẽ không đi từ thành phố này qua thành phố khác. Thế cho nên là các bạn, nếu như mà các bạn muốn đi khám phá đây đó thì buộc các bạn phải có xe, hoặc là các bạn thuê taxi hoặc là đi Uber. Nhưng mà cái việc đi taxi, đi Uber mình thấy nó khá là xa xỉ ấy. Thì đó, nếu như mà các bạn muốn đi khám phá tỉnh này tỉnh kia, rồi mùa hè đi cắm trại này kia thì buộc các bạn cần phải có xe, hoặc là các bạn quen ai đó có xe mà sẵn lòng chở các bạn đi chơi chung thì nó sẽ tiện hơn. Thì đó là hai cái yếu tố quan trọng nhất mà các bạn cần phải lưu ý khi mà các bạn cần mua xe. Còn cá nhân mình thì mình không mua xe cho đến khi mà mình ra trường, mình tốt nghiệp đi làm, mình có một cái thu nhập ổn định rồi thì mình mới mua. Tại vì mình thấy là cái tiền chi trả cho chiếc xe nó khá là cao so với cái điều kiện của mình á. Bây giờ thì đã là 3 giờ rưỡi rồi, mình phải về công ty để làm việc tiếp. Thế nên là bây giờ chúng ta sẽ cùng về công ty lại nhá. Bye bye. Lạnh quá. Bây giờ thì mình tranh thủ làm những cái công việc còn sót lại trong ngày và chuẩn bị kết thúc một ngày làm việc dài 8 tiếng. Cuối ngày thì mình sẽ nốt lại những cái công việc mà mình đã hoàn thành, rồi sau đó mình sẽ làm một cái to-do list mới cho ngày mai. Như thế này thì mình sẽ kiểm soát được là mình đã làm được những việc gì rồi và những việc gì mình chưa có làm được. Ok, bây giờ thì xong việc rồi, đi về thôi. Hello Lisa ơi. Ôi ôi ôi. Con ơi. Ok, và bây giờ thì mình sẽ đi ra khỏi nhà và không quên là khởi động xe lên trước, bởi vì nếu không thì lúc mà bước lên xe sẽ bị đông đá mất. Đây là các bạn trong ban nhạc của nhà thờ mình và tụi mình đang luyện tập để chuẩn bị cho ngày lễ Giáng sinh. Thảo, đây là Huy. Cô biết Huy? Con biết Huy. Huy là ai? Huy. Huy là ai? Huy là con của cô Mà cô Nga là ai? Cô Nga là em chứ Vinh. Còn đây.
ngưng luôn nhá. Lúc mình kết chỗ này mình không hát thêm câu nữa hả? Làm sao? Mình hát 2 câu hay sao? Mình hát 2 câu. Tại vì hồi nãy chú muốn tiết kiệm cái thời giờ đó. Dạ. Thường thì mấy ngày mà mình phải đi tập đàn như thế này thì mình sẽ về nhà khá là trễ. Và khi mà mình về thì chỉ có con mèo đợi mình thôi. Một ngày dài của người đi làm đã kết thúc. Và khi về đến nhà thì mình chỉ muốn nhảy lên giường và ngủ thôi, bởi vì quá mệt. Ngày trước khi mà mình còn đang đi học thì mình nghĩ rằng là sau này mình đi làm thì thời gian nó sẽ thảnh thơi hơn và mình sẽ có nhiều thời gian rảnh để ngủ hơn. Nhưng mà đến khi mà mình đi làm rồi thì mình thấy rằng là mình rất quý trọng cái việc ngủ sớm. Nhưng mà cái thói quen ngủ trễ của mình thì nó vẫn chưa được cải thiện nhiều lắm đâu. Mình chỉ cố gắng thôi. Và hiện tại bây giờ thì mình đang tập cái thói quen là đọc sách trước khi đi ngủ. Bởi vì lâu lắm rồi thì mình không đụng tới quyển sách. Mình cứ viện hết lý do này lý do kia để mình không đọc sách. Nhưng mà mình cứ cắm mặt vào điện thoại suốt thì nó cũng không tốt. Bởi vì là cả một ngày mình đã ngồi làm việc với máy tính rồi ấy. Thế nên là mình cần phải để cho mắt nghỉ ngơi. Và mình nên làm cái gì đó thư giãn để mình dễ ngủ hơn. Và video của mình đến đây cũng là kết thúc rồi. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã theo dõi nhé. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người ở video kỳ tới. Bye bye.